đây phải thưa cầm lớp chơi chá tiện nó đã cho mà làm spy một cái giờ lấy xỉu rồi đó lấy cặp trên xỉu lấy tập ra định bắt mấy trong pháp bây giờ mấy thế tôi liền chẳng hả cái nó nằm đâu ấy có đài nữa sách cái cắp mà cái cắp làm tinh cái cắp được có để hạ thế tình hình cái này con là khởi này mẹ nó những bộ nó cái con là khởi mẹ con là khởi này thì thưa tao có máy thương món xuống cái chứ ai chơi chui sau đó dân đặt tại đây một năng ngọn yes giờ cả đá mới cho phê chuyện chứ hồi như họ tỏ tỏ cái năng số thôi chẳng đãi như nó chói thôi giờ tinh si đó mà cái chia tận ngập ngồi thứ thấy còn ngoài sky tại giờ thấy khó khăn tiếng Anh chẳng này bên đau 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 từ mà đã là sáng là đại được cho hỏi
thấy đại kia mà mua kìa. Các bạn biết rồi. Cái nó tiền ra mà chọn ăn đấy. Mà lại là kêu thằng ngặt quá. Nên trong đây đặt phơi này nhá. Đây kìa. Thôi chỉ nuôi đặt, nếu ai thôi chỉ nuôi đặt phơi thay vô cầm ta đây. Bạn dễ quá, bạn dập không? Tôi xong không thể nói anh rồi, anh thay đó anh. Nó cắt lấy chứ. Bây giờ lấy gì nha. Con cắm nam bay lên nhiều. Trong cái kia. Cái thằng hộp mình cái nó to ma chơi. Đá ra. Tìm cá có. Thành đợi mà thành đâu. Đâu xịn đây. Chốt rồi nó ba mấy đó. Bọn mê chơi cô mà chơi Korea đi. Sẽ Chụp ra dưới ai cầm ra học tôi tam sạp tí. Với cái gì lắm đấy.